Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Tận thế cuối cùng cũng đến. Mọi người đều mở ứng dụng điện thoại cuối cùng của mình. Sẽ trở thành dị năng của chính mình. Tôi quay đầu nhìn ba người bạn cùng phòng. Nguyệt Na đang mở ứng dụng gọi đồ ăn. Tiểu Y đang dùng WC viết luận văn. Tiểu Lục vừa xem phim truyền hình vừa cười ngây ngô, cười một cách ngốc nghếch. Còn tôi nhìn vào màn hình, chỉ còn 8 giọt máu của nhân vật chính. Rơi vào suy nghĩ. Sau một âm thanh chói tai của điện thoại, từ loa trong phòng phát ra một giọng máy móc không cảm xúc. Mọi người chú ý, 30 giây nữa, tận thế sẽ đến. Ứng dụng điện thoại bạn chọn sẽ nâng cấp thành dị năng siêu nhiên. 30, 29, 28. 4 cô gái trong phòng đều ngẩn người. Trưởng phòng Tiểu Ý lên tiếng trước. Ai đang đùa vậy? Không sợ bị trừ điểm sao? Nguyệt Na ngẩng đầu lên liếc nhìn. Chắc là ai đó đọc nhiều tiểu thuyết siêu nhiên quá rồi. Đừng quan tâm. Chúng ta ăn gì trưa nay? Gọi cơm kho hay lẩu cay? Tôi tranh thủ trả lời, lẩu cay nhé. Nhớ ghi chú cho tôi, ít muối nhiều giấm, cho thêm nhiều ớt. Âm thanh đếm ngược từ loa vẫn tiếp tục. 19, 18, 17, tôi chỉ nghe thấy tiếng hét của nhiều người ở hành lang. Sao không thấy thầy cô đến đài phát thanh quản lý? Không phải là thật chứ? Tôi ra ngoài rửa mặt mà quên mang điện thoại. Cười chết mất, bạn thật sự tin à? Tôi nhớ loa trong phòng đã hỏng rồi mà. Cả học kỳ này chẳng ai nghĩ đến. Sao giờ lại? Nghe những lời này, tôi cũng cảm thấy lo lắng. Biết đâu cái gì trong loa nói là thật. Tôi ngẩng đầu nhìn ba người bạn cùng phòng. Nguyệt Na vẫn đang mở ứng dụng gọi đồ ăn. Tiểu Ý vẫn đang dùng WC viết luận văn. Tiểu Lục hoàn toàn đang chìm đắm vào phim, không quan tâm gì đến ngoài kia, chỉ chú ý vào những mối quan hệ trong phim, cười ngây ngô. Còn tôi nhìn màn hình, chỉ còn 8 giọt máu của nhân vật nhỏ. Sắp phải thua rồi. 3, 2, 1 hết giờ. Một luồng sáng trắng lóe lên trong điện thoại. Một luồng năng lượng bất ngờ tràn vào cơ thể tôi. Âm thanh thông báo vang lên trong đầu. Chúc mừng học sinh Tiểu Hải thức tỉnh dị năng siêu nhiên từ người giỏi. Cả 4 người đều choáng váng. Chúng tôi mới nhận ra, những gì loa phát thanh nói lúc nãy lại là sự thật. Nguyệt Na đã nhận được dị năng là giao đồ ăn nhanh. Năng lực của cô ấy, ngay khi thức tỉnh, 4 phần đồ ăn vừa mới đặt đã tự nhiên xuất hiện trên bàn của chúng tôi. Nhìn có vẻ nóng hổi, tỏa hương thơm. Chúng tôi lập tức kích động. Tiểu Lục nuốt nước miếng, Tiểu Na. Năng lực của cậu hay đấy. Có cậu chúng tôi ăn uống sẽ không phải lo nữa. Tôi gật đầu liên tục. Ai đã xem phim thảm họa đều biết. Khi tận thế đến, nhiều vật phẩm sẽ thiếu hụt. Đặc biệt là thực phẩm và nước. Được ăn uống no đủ thật sự là niềm hạnh phúc lớn nhất trong tận thế. Vừa mới khóa cửa phòng ký túc xong, điện thoại của cả 4 người chúng tôi đồng loạt đổ chuông. Mở ra xem, là nhóm chat do thầy hướng dẫn Trần tạo ra. Mọi người bình tĩnh. Trường đã xác nhận thông tin với các cơ quan có liên quan. Nếu thật sự có sự việc xảy ra, trường cũng sẽ cố gắng hết sức để đảm bảo an toàn cho mọi người. Để tránh hỗn loạn, mọi người từ giờ hãy ở trong phòng ký túc xá hoặc lớp học. Không ra ngoài. Trường sẽ gửi tin nhắn hướng dẫn cho mọi người. Trong lúc đó, sau khi vào nhóm, mọi người hãy sửa lại tên trong danh bạ. Thay tên thành họ tên cộng dị năng siêu nhiên. Mọi người bắt đầu sửa lại tên của mình trong nhóm. Thỉnh thoảng có người trong nhóm gọi A còng thầy Trần. Thầy ơi, em không dùng điện thoại trước khi hết đếm ngược. Không thức tỉnh được dị năng nào. Phải làm sao? Nhanh chóng có người trả lời. Đúng vậy, lúc đó em đang ngủ. Em đang giặt đồ. Chẳng mang điện thoại. Không có dị năng gì cả. Em đang chơi game, nhưng là chơi game trên máy tính. Cũng không có dị năng. Chưa kịp nhận được phản hồi từ thầy Trần, trưởng nhóm thể dục của lớp chúng tôi, Tiểu Địch, đã lên tiếng trước. Thầy ơi, tài nguyên trong tận thế có hạn. Em nghĩ nên ưu tiên cho chúng ta những người có dị năng. Bây giờ tình hình ngoài kia chưa rõ.
Ai biết có thể có zombie hoặc quái vật không? Dù sao, chúng ta có thể đóng góp nhiều hơn, nên bảo vệ sức lực tốt hơn. Em đề xuất, chúng ta sẽ phân chia theo mức độ hữu dụng của dị năng siêu nhiên. Năng lực càng hữu ích, thì số lượng vật phẩm phân phối càng nhiều. Nhìn qua, năng lực của tiểu địch là tấn công toàn lực. Chắc chắn liên quan đến trò chơi bắn súng mà cậu ấy thích chơi. Khi xuất hiện zombie, năng lực tấn công như của cậu ấy sẽ rất hữu dụng. Bản chất con người là ích kỷ. Đến lúc này, mọi người đều muốn làm mọi thứ có thể để có lợi cho bản thân. Ngay sau đó, cậu ta đã nhắc tên tôi trong nhóm. Có những dị năng như chuyên gia quốc đất nghe cái tên đã biết là vô dụng. Tôi đề nghị cắt giảm vật phẩm của những người như vậy. Hơn nữa, họ còn là con gái. Cả tận thế rồi. Con gái chắc chắn không thể bằng chúng tôi những người có sức mạnh như con trai. Nguyệt Na đã lập tức phản đối. Cái thời đại nào rồi mà còn coi thường con gái? Mẹ cậu không phải là phụ nữ à? Lúc cắt tóc thời nhà Thanh, bà đã bỏ qua điều đó rồi. Thấy tiểu định ngượng ngùng. Bạn thân của cậu ấy không thể ngồi yên. Bạn gái của cậu ấy tên là Tiểu Thao, là bí thư văn học của lớp chúng tôi. Cô ấy là hoa khôi lớp. Tiểu Thao đã chuyển sự chú ý sang Nguyệt Na. Nguyệt Na, dị năng của cậu là giao đồ ăn nhanh. Chắc chắn là dị năng từ ứng dụng gọi đồ ăn đúng không? Vì cậu có dị năng này, nên chắc chắn phải phục vụ mọi người. Tại tận thế, vật phẩm khan hiếm. Hay là cậu sẽ chịu trách nhiệm về đồ ăn cho lớp chúng ta? Mỗi ngày, định kỳ gọi đồ ăn cho cả lớp. Ngay khi cô ấy mở miệng, liền có vài bạn trong lớp không có dị năng đồng tình. Tiểu Na, năng lực của cậu thật hữu ích, giúp đỡ mọi người đi. Năng lực giao đồ ăn. Vậy có thể chọn món ăn được không? Tôi muốn ăn gà rán. Tôi muốn uống trà sữa. Tốt nhất là trà sữa linh ca tang. Tôi sợ béo. Vậy mà vẫn lo giữ dáng trong tận thế. Yêu cầu của tôi không cao. Chỉ cần ăn no là được. Tôi tức giận không chịu được. Những người này chẳng biết xấu hổ, mà còn yêu cầu đồ ăn nữa. Quá mặt dày. Nguyệt Na lặng lẽ kiểm tra lại dị năng của mình. Sau đó, cô ấy nói trong nhóm, năng lực của tôi không phải là ăn không. Mọi thức ăn đều có giá cả. Chúng ta sẽ phân chia theo mức độ hữu dụng của dị năng siêu nhiên. Chỉ trong vòng nửa giờ ngắn ngủi, lẩu cay đã tăng giá lên 750 nhân dân tệ một suất. Sau này chỉ càng đắt hơn. Nếu các cậu muốn ăn thì được. Cứ trả tiền thì tôi sẽ giúp các cậu gọi. À đúng rồi, mỗi đơn hàng sẽ tính thêm phí mua hàng 50%. Lúc này mọi người đều im lặng. Tất cả đều là sinh viên, tiền sinh hoạt mỗi tháng chỉ khoảng 2,0 tệ. Giờ một bát lẩu cay đã gần 1,0 tệ rồi. Họ sao có thể trả nổi? Nhưng trong khi đó, chúng tôi cũng nhíu mày, nên nhanh chóng kiểm tra số dư trong điện thoại của mình. Kiểm tra một chút, toàn bộ phòng ký túc xá có tổng cộng 9,7 tệ. Theo giá cả này, tiền chúng tôi có cũng không đủ để gọi mấy bữa ăn ngoài. Tiểu Lục thở dài, Giá mà lúc này có một khoản tiền rơi xuống từ trên trời. Nghe thấy câu này, trong đầu tôi bỗng nhiên lóe lên một suy nghĩ. DNA trong tôi luôn thích dùng cuốc, bắt đầu động đậy. Thử xem sao, biết đâu thật sự có thể. Ngay lập tức, âm thanh thông báo vang lên trong đầu. Chúc mừng bạn sử dụng kỹ năng chuyên gia quốc đất, trời rơi tiền vàng. Cuộc sống cuối cùng cũng đến. Mọi người đều mở ứng dụng điện thoại cuối cùng của mình. Sẽ trở thành dị năng siêu nhiên của mình. Tôi quay đầu nhìn ba người bạn cùng phòng. Nguyệt Na đang mở ứng dụng gọi đồ ăn. Tiểu Y đang dùng WC viết luận văn. Tiểu Lục vừa xem phim truyền hình vừa cười ngây ngô, cười một cách ngốc nghếch. Còn tôi nhìn vào, màn hình chỉ còn 8 giọt máu của nhân vật chính và rơi vào suy nghĩ. Ngay lập tức, âm thanh thông báo lại vang lên. Chúc mừng bạn sử dụng kỹ năng chuyên gia quốc đất. Lựa chọn vòng đầu tiên, trời rơi tiền vàng. Ngay lập tức nhận được 9 đồng tiền vàng, và mỗi vòng nhận thêm 1 đồng tiền vàng. Tiền vàng có thể chuyển đổi thành nhân dân tệ theo tỷ giá hiện tại, và được lưu vào tài khoản. Xin hỏi có muốn chuyển đổi không? Tôi ngay lập tức chọn thử. Lúc này, điện thoại tôi nhận được tin nhắn. Ngân hàng thông báo đã chuyển 900,0 vào lúc 14 giờ 5 phút. 1 đồng tiền vàng trị giá 100,0 tệ. Có nghĩa là mỗi ngày tôi sẽ nhận được 100,0 tệ. Vậy là đủ tiền mua đồ ăn rồi. Ôi chao, giàu có rồi, nhanh cho tôi mượn tiền đi. Nguyệt Na bên cạnh.
ngạc nhiên nhìn vào số dư trong tài khoản của tôi. May quá, dị năng của Tiểu Hải có thể tạo ra tiền. Nếu không, chúng ta cũng sẽ phải đói thôi. Sau đó, chúng tôi lại nhìn về phía Tiểu Y và Tiểu Lục, nhanh nhìn xem hai người các cậu có dị năng gì. Tiểu Y nhắm mắt lại cảm nhận một lúc. Sau đó sắc mặt cô ấy trở nên nghiêm túc. Năng lực của tôi là dự báo thời tiết. Từ 5 giờ chiều, thời tiết sẽ đột ngột nóng lên. Mỗi phút tăng 0,2 độ C. Nhiệt độ có thể lên tới khoảng 57 độ. Tiểu Y, trước đó không phải cậu đang dùng WC để viết luận văn sao? Liên quan gì đến thời tiết vậy? Vì đề tài luận văn của tôi là về toàn cầu, ảnh hưởng của sự nóng lên toàn cầu đối với tần suất các hiện tượng thời tiết cực đoan. Khi đó tôi đang dùng điện thoại kiểm tra thời tiết. Tôi nhìn vào điện thoại. Bây giờ ngoài trời là 26 độ. Mỗi phút nhiệt độ tăng 0,2 độ. Chưa đầy 2 giờ nữa, nhiệt độ sẽ lên gần 60 độ. Ở nhiệt độ cao như thế, nếu không có biện pháp làm mát, con người không thể sống lâu được. Hay là chúng ta nói cho thầy Trần biết? Vậy là Tiểu Y gọi điện cho thầy Trần và kể cho thầy về dị năng của mình và thông tin về sự gia tăng nhiệt độ. Rất nhanh thầy Trần đã đăng thông báo trong nhóm, yêu cầu mọi người điều chỉnh nhiệt độ điều hòa thấp hơn và để nước trong tủ lạnh làm lạnh, đến lúc đó có thể lấy ra để làm mát. Nhưng vẫn có người không tin. Tiểu Địch lại tiếp tục tìm cách gây sự chú ý. Nói đùa thôi, đã vào thu rồi, sao có thể tăng nhiệt lên 50 mấy độ được? Nói về tủ lạnh thì có vẻ hợp lý hơn. Tôi thấy họ chỉ muốn lợi dụng cơ hội này lừa lấy chút vật phẩm từ trường thôi. Mọi người đừng tin lời họ. Vừa nói xong, mấy cậu con trai thân với cậu ta cũng lên tiếng. Nói đúng, bây giờ ngoài trời còn mát lắm, đừng có nói linh tinh. Con gái chẳng bao giờ hiểu chuyện. Đã đến lúc thế này rồi mà còn vì lợi ích cá nhân mà bịa đặt những lời như vậy. Thật sự là chẳng có suy nghĩ gì. Nguyệt Na còn muốn khẩu chiến với họ. Tôi vội vàng nói, đừng để ý đến họ nữa. Tiểu Na, nói lời phải giữ lời, bọn họ không đáng. Bây giờ quan trọng nhất là làm tốt công tác làm mát cho phòng ký túc. Tôi chuyển một nửa số tiền trong thẻ cho cô ấy. Tôi nhớ là cửa hàng tiện lợi có bán cốc làm lạnh và nước khoáng lạnh. Về lý thuyết, chỉ cần chúng ta có đủ tiền, sẽ có nước lạnh vô tận để dùng làm mát. Tiểu Y suy nghĩ một chút rồi nói, vì giá sản phẩm tăng theo mức độ khan hiếm của vật phẩm, nên khi nhiệt độ càng cao, vật phẩm làm lạnh sẽ càng đắt, không bằng chúng ta tranh thủ khi còn rẻ. Mua nhiều một chút và để trong tủ lạnh. Nguyệt Na xem qua. Quả nhiên bây giờ một cốc đá chỉ có giá 5 tệ. Cô ấy lập tức mua 500 cốc đá. Ngay lập tức, từng thùng đá được chất đầy trên bàn ký túc. Ngay sau đó, các thùng đá được chất đầy trên bàn ký túc xá. Nhiệt độ trong phòng ngay lập tức giảm xuống vài độ. Chúng tôi đặt các cốc đá và thùng đá xung quanh phòng. Lại còn mua nhiều nước khoáng lạnh, dự định cất chúng trong tủ lạnh. Chúng tôi bận rộn đến tận chiều tối, khoảng 5 giờ. Lúc này, có động tĩnh trong nhóm. Một bạn học hỏi trong nhóm, có ai cảm thấy thời tiết nóng lên rất nhiều không? Hóa ra không phải là ảo giác. Mình cứ ra mồ hôi, cứ tưởng là mình căng thẳng quá. Không lẽ điều cậu ta nói đã đúng? Nếu thực sự lên hơn 50 độ, liệu có phải sẽ bị nướng chín không? Phòng mình có nhiệt kế. Hiện tại là 39 độ, 5 phút trước là 38 độ. Thực sự là mỗi phút tăng 0,2 độ. Mọi người mau nghĩ cách làm mát phòng đi. Nhóm chat lập tức ồn ào. Những người trước đây không tin vào sự tăng nhiệt, giờ đây đều bắt đầu van xin trong nhóm. Ai còn nước khoáng thừa không? Chúng tôi chỉ còn 2 chai nước thôi. Chúng tôi mua lại vật tư với giá cao. Lúc này, Tiểu Địch đã còng Nguyệt Na trong nhóm. Chẳng phải dị năng của cậu là mua đồ ăn sao? Nhanh chóng mua cho tôi 100 cốc đá, 10 thùng nước khoáng. Địa chỉ là khu ký túc xá số 10, phòng 507. Ngay sau đó, cậu ta lại chuyển 500 tệ cho Tiểu Na trong nhóm. Một vài bạn nam thân với cậu ta cũng bắt đầu làm theo. Nguyệt Na ngay lập tức đi thu. Nhiệt độ càng cao, giá vật tư làm lạnh càng đắt. Bây giờ ngoài trời 40 độ. Một cốc đá bình thường đã lên tới 90 tệ. Một chai nước khoáng lạnh cũng lên tới 60 tệ. Tiểu Địch lập tức trở nên vội vàng. Sao mà đắt vậy? Sao bạn không đi cướp đi? Những người khác cũng bắt đầu thay đổi thái độ.
Mắng Tiểu Na keo kiệt. Lúc này mà còn nói đến giá cả, bị nóng chớt đi, mà còn để ý đến tiền à? Bạn có biết xấu hổ không? Tiểu Địch nói đúng. Trong tình huống này, mọi người phải giúp đỡ nhau mới phải chứ. Nguyệt Na chẳng buồn tranh cãi. Một đám ngốc. Chúng tôi thở phào nhẹ nhõm. May là lúc này đã mua sẵn vật tư làm lạnh, tiết kiệm được một khoản lớn. Lúc này, bạn thân của Tiểu Địch, Tiểu Thao, bất ngờ xuất hiện và a còng tôi. Tiểu Hải, trong tài khoản của cậu rõ ràng có rất nhiều tiền. Tại sao không lấy ra giúp mọi người? Ngay sau đó, cô ấy gửi một ảnh chụp màn hình, trên đó hiển thị rõ số dư tài khoản ngân hàng của tôi. Tôi nhíu mày. Sau đó nhìn vào ghi chú nhóm của cô ấy, năng lực là thấu thị tài sản. Lúc này, trong ký túc xá, mỗi người mở ứng dụng cuối cùng trên điện thoại sẽ biến thành dị năng của mình. Tôi quay sang nhìn ba bạn cùng phòng. Nguyệt Na đang mở ứng dụng đặt đồ ăn, Tiểu Y đang dùng DAPUBC viết luận văn, Tiểu Lục vừa xem phim thần tượng, vừa cười tủm tỉm. Còn tôi nhìn màn hình điện thoại. Với 8 giọt máu còn lại trong game, tôi rơi vào trầm tư. Chìm trong suy nghĩ, bạn gái của Tiểu Địch, Tiểu Thao, bất ngờ xuất hiện và a còng tôi. Tiểu Hải, trong tài khoản của cậu rõ ràng có rất nhiều tiền. Tại sao không lấy ra giúp mọi người? Ngay sau đó, cô ấy gửi một ảnh chụp màn hình, trên đó hiển thị rõ số dư tài khoản ngân hàng của tôi. Tôi nhíu mày. Sau đó nhìn vào ghi chú nhóm của cô ấy, năng lực là thấu thị tài sản. Năng lực thiên bẩm của cô ấy chắc chắn là được sinh ra từ ứng dụng Bobo. Và thế là hàng loạt người trong nhóm bắt đầu a còng tôi, xin tôi giúp họ mua vật tư làm lạnh. Nhưng tôi không phải là người tốt. Lúc này, nhiệt độ ngoài trời đã lên đến 43 độ. Nếu tôi cho mượn tiền, chắc chắn cơ hội sống sót của chúng tôi sẽ giảm xuống. Tôi dứt khoát từ chối. Xin lỗi. Với giá cả hiện tại, số tiền trong tài khoản của tôi chỉ đủ để mua vật tư cho ký túc xá của chúng tôi. Các bạn khác thì hãy nghĩ cách khác đi. Những người vừa rồi còn giả vờ đáng thương, ngay lập tức thay đổi thái độ. Quá keo kiệt rồi. Cùng là bạn học mà không giúp đỡ. Sao lại ích kỷ thế? Không quan tâm đến sự sống chết của người khác sao? Nếu tôi không qua khỏi, thì bạn chính là kẻ gián tiếp rớt người. Nếu tôi thành zombie, tôi cũng sẽ không tha cho bạn. Nhiệt độ càng ngày càng tăng. Những cốc đá trong phòng đã tan thành nước. Mặc dù chúng tôi đã chuẩn bị đầy đủ, nhưng trong phòng vẫn rất nóng và khó chịu. Chúng tôi thay đồ mát nhất. Mồ hôi vẫn không ngừng chảy ra từ làn da. Cứ mở miệng nói chuyện là cảm giác như họng đang bốc khói. Mọi người thật sự không chịu nổi nữa. Vì vậy đã nhờ Tiểu Na mua 4 cây kem, mỗi cây 900 đồng. Nhưng khi ăn vào, tôi cảm thấy số tiền này thật xứng đáng. Tiểu Lục cắn một miếng kem mạnh mẽ, vừa ăn vừa cảm thán. Đây mới là kẻ rớt người thật sự của kem. Chỉ lúc này, nhóm chat đột nhiên náo động. Vừa lúc đó, tin nhắn trong nhóm liên tục vang lên. Phần lớn là nhờ người khác giúp đỡ. Còn có người nói bạn cùng phòng của mình đã bị mất nước và ngất xỉu. Nhưng có một tin nhắn rất đặc biệt. Là của Tiểu Vũ, bạn lớp trưởng nhà giàu của chúng tôi. Cậu ta gửi một bức ảnh trong nhóm. Là một chiếc tủ lạnh lớn. Bên trong chất đầy đủ loại thực phẩm. Có rất nhiều trái cây và nước giải khát được làm lạnh, bánh ngọt và kem. May mắn thay, trong ký túc xá có người đã thức tỉnh được dị năng mua sắm trực tuyến. Vẫn chưa biết nhiệt độ cao sẽ kết thúc khi nào. Chỉ có thể tiết kiệm chi tiêu. Với giá vật phẩm hiện tại, đống đồ này của cậu ta ít nhất phải 200 triệu. Tôi lặng lẽ lắc đầu. Tiểu Vũ có tiền thì có tiền, nhưng thật sự là quá ngốc nghếch. Hiện tại mọi người đều đang lo lắng vì thiếu vật phẩm làm lạnh. Cậu ta lại đăng những thứ này trong nhóm, tương đương với việc ném thịt vào bầy sói. Quả thật, nhiều người đã có ý định. Tiểu Vũ cậu ở ký túc xá nào vậy? Anh Tiểu Vũ, có thể cho tôi xin vài cây kem được không? Cảm ơn rất nhiều. Nhưng Tiểu Vũ không để tâm đến những lời yêu cầu đó. Ngược lại, cậu ta lại nhắn cho Tiểu Thao, nữ thần của chúng tôi. Em có muốn đến ký túc xá của anh tránh nắng không? Ở đó rất mát mẻ đấy. Tôi thậm chí có thể tưởng tượng được biểu cảm mặt đầy dầu mỡ của Tiểu Vũ và nụ cười gian tà sau màn hình. Không khỏi cảm thấy rùng mình. Tiểu Thao không trả lời cậu ta. Nhưng vài phút sau, trong nhóm có người đăng một video. Một đoạn video dài vài giây. Tôi tò mò nhấn vào xem. Lập tức hít một hơi lạnh. Trong video, Tiểu Địch đá văng cửa ký túc xá của Tiểu Vũ.
Sau đó dùng dị năng tạo ra một khẩu súng trường, nhắm vào Tiểu Vũ và bắn điên cuồng. Cứu mạng, có rất người rồi. Người quay video liên tục cầu cứu. Tiểu Địch lạnh lùng vẫy tay. Sau đó vài người theo vào. Họ bắt đầu mang hết tất cả vật phẩm làm lạnh trong ký túc xá của Tiểu Vũ ra ngoài. Tôi ngẩng đầu nhìn các bạn cùng phòng. Gương mặt nghiêm túc. Các bạn có thấy không? Nếu không có biện pháp, ký túc xá tiếp theo bị cướp sẽ là của chúng ta. Đúng lúc này, Tiểu Thao lại bất ngờ nhảy ra. Mèo Hải Tinh, ký túc xá của các cậu có phải cũng có khá nhiều nước đá không? Cô ta giả vờ vô ý nói. Mình nhớ các cậu hình như ở khu Nam, căn hộ 6. 203 đúng không? Vừa nghe Tiểu Thao gửi tin, mình đã nghe thấy tiếng mở cửa ở hành lang. Hiển nhiên có người định làm theo Tiểu Địch đến cướp vật phẩm của chúng ta. Lúc này tôi nhận được một tin nhắn riêng từ Tiểu Yên ở ký túc xá đối diện 206. Cảnh giác, các cậu đừng mở cửa. Tôi vừa thấy mọi người ở ký túc xá 204 cầm gieo hoa quả đang đến ký túc xá các cậu. Tiểu Yên là một cô gái trầm tính và nhút nhát. Cô ấy không hay nói chuyện, nhưng lại rất nhiệt tình. Tôi nhìn qua mấy người trong ký túc xá. Không ai có dị năng tấn công. Làm sao để chống lại những người sắp đến? Chúng tôi đang loay hoay. Tiếng bước chân đã gần đến cửa. Tôi nghĩ mãi về cách giải quyết. Tiêu Y và mọi người cũng vội vã dùng tủ để chặn cửa ký túc xá. À rồi, tôi có ý tưởng. Liền quyết định sử dụng dị năng của mình. Chúc mừng bạn đã sử dụng kỹ năng đến từ điện thoại. Chọn vòng thứ 2. Tôi đã thành vị trí trung tâm rồi. Nhận được một bức tượng quái vật. Nó mang theo nhiều trang bị tấn công. Tượng quái vật đăng tải. Đã tải xong. Tượng quái vật đứng chặn cửa ký túc xá của chúng tôi. Chẳng bao lâu sau, tiếng la hét vang lên trong hành lang. Cái gì thế này? Ở cửa ký túc xá của họ có quái vật canh giữ. Cái thứ này không thể chém hay đâm được. Chắc làm bằng đá à? Nhanh chạy đi, con quái vật này sẽ tấn công người. Mọi người bên ngoài hoảng loạn bỏ chạy. Vài phút sau, cửa đã yên tĩnh lại. Tôi biết lần này nguy cơ tạm thời đã qua. Nhưng nhiệt độ trong phòng vẫn tiếp tục tăng lên. Quạt và điều hòa đều bật hết công suất nhưng vẫn vô ích. Không khí nóng nực như trong lồng hấp. Nguyệt Na nóng đến mức mất mờ đi. Nghe nói trong những ngày gần đây, nhiệt độ bề mặt ngoài trời lên đến 70 độ, có thể chiên trứng gà rồi. Không biết bố mẹ mình thế nào rồi. Chẳng thể liên lạc được với họ. Mong là họ cũng có thể thức tỉnh dị năng. Chúng ta trước hết phải bảo vệ tốt bản thân. Cố gắng sống sót, mới có hy vọng gặp lại họ. Tiểu Y bình tĩnh phân tích. Dù nhiệt độ bây giờ rất cao, nhưng vẫn chưa đạt đến mức làm bỏng da. Hiện giờ thử thách nghiêm trọng nhất là thiếu nước. Ký túc xá của chúng ta có đủ nước thì chắc chắn sẽ có thể giảm nhiệt. Tôi vừa kiểm tra nhiệt độ, phát hiện nhiệt độ cao sẽ chỉ kéo dài đến 2 giờ sáng. Ngay lập tức 3 người chúng tôi thở phào nhẹ nhõm. Có vẻ chỉ cần chịu đựng đến nửa đêm, thời tiết sẽ trở nên mát mẻ lại. Tôi chỉ đành nằm nghỉ trên giường, chờ đợi đêm đến. Khi không có gì làm, tôi chợt nhớ ra mọi người vẫn chưa biết dị năng của Tiểu Lục là gì. Tiểu Lục, cậu đã thức tỉnh dị năng chưa? Năng lực của cậu là gì vậy? Lũ bạn thức tỉnh. Tất cả mọi người trong ký túc xá chúng tôi đều đã thức tỉnh dị năng. Chỉ có Tiểu Lục vẫn chưa rõ dị năng của mình là gì. Tiểu Lục, cậu có thức tỉnh không? Năng lực của cậu là gì vậy? Tiểu Lục ngập ngừng. Có vẻ như đã thức tỉnh, nhưng cũng có vẻ chưa thức tỉnh nữa. Thôi, các cậu tự xem đi. Chúng tôi tất cả đều lại gần, chỉ thấy màn hình điện thoại của cậu. Tất cả biểu tượng ứng dụng đều là phần mềm liên quan đến video và âm nhạc. Năng lực của tôi tên là trợ lý âm nhạc. Nhưng có vẻ ngoài việc xem phim thì chẳng có tác dụng gì khác. Tôi tò mò bấm mở một phần mềm. Tên phim trên trang chủ lại rất kỳ lạ. Nam 8510 Bắc 7401, tòa nhà giảng đường, thư viện. Tại sao dị năng tôi lại vô dụng như thế này? Giá mà tôi đừng xem nhiều phim như vậy. Đột nhiên tôi nhận ra. Tiểu Lục, cậu đúng là một hack siêu cấp đấy. Tôi bấm vào một bộ phim bất kỳ. Hình ảnh ngay lập tức xuất hiện.
là đại sảnh tầng 1 của thư viện. Có vài sinh viên đang bị mắc kẹt ở đó, nằm trên sàn, bị nóng đến mức thở không nổi. Một lúc sau, một chàng trai khác loạng choạng chạy vào trong cảnh quay. Các bạn sinh viên nằm dưới đất vội vã đứng lên hỏi, Tiểu Kiến, sao rồi? Cuối cùng cậu cũng về rồi à? Tìm thấy nước chưa? Khát trước tôi rồi. Nhưng tình trạng của cái người gọi là Tiểu Kiến trông có vẻ kỳ lạ. Cách đi của cậu ta rất kỳ quái. Phản ứng còn chậm hơn nữa. Nguyệt Na run rẩy hỏi Tiểu Hải. Cậu không thấy sao? Tiểu Kiến đó trông có vẻ như cậu không muốn nói ra từ đó sao? Lưỡng lự mãi không dám nói ra từ đó. Trong hình, Tiểu Kiến nghiêng đầu im lặng. Đột nhiên, cậu bạn bên cạnh hình như đã nhìn rõ mặt Tiểu Kiến. Sợ hãi quay đầu bỏ chạy. Cậu ta vừa chạy vừa hét lên, chạy mau. Có zombie. Thả điện thoại của Tiểu Lục xuống. Chúng tôi đều nhận thức rõ mức độ nghiêm trọng của sự việc. Những cảnh mà trước kia chỉ thấy trong phim kinh dị, nay đang thực sự xảy ra ngay trong khuôn viên trường học của chúng tôi. Thực tế diễn ra ngay trước mắt. Mở nhóm chat lên. Một vài bạn bị mắc kẹt trong thư viện, đang trốn trong nhà vệ sinh. Họ đã gửi video cầu cứu. Trong video là những sinh viên bị lây nhiễm thành zombie, chạy đuổi theo mấy người từ hành lang. Tôi chú ý thấy một con zombie mặc đồ giống hệt với thầy Trần sáng nay. Làm sao đây? Thầy Trần đâu rồi? Lâu lắm rồi không thấy thầy lên tiếng. Có còn ai quan tâm đến chúng ta không? Thầy Trần đâu? Thầy ấy đã lâu rồi không nói gì. Có còn ai quản lý chúng ta không? Không lâu sau, một tay sai của Tiểu Địch trong nhóm bắt đầu đánh chữ. Mọi người đừng vội. Chỉ là mấy con zombie nhỏ thôi mà. Năng lực của Tiểu Địch là S47. Có Tiểu Địch bảo vệ, chúng ta chắc chắn không sao đâu. Đây là lúc Tiểu Địch trong nhóm chat tắc chúng tôi, mấy cô gái. Theo tôi biết, ký túc xá của mấy bạn gái chắc chẳng ai có dị năng chiến đấu đâu. Vậy thì như thế này, chỉ cần các bạn bây giờ đem tất cả vật phẩm và tiền trong ký túc xá đưa cho tôi có thể xem xét bảo vệ các bạn. Không thì khi zombie xông vào, các bạn chỉ còn con đường chết mà thôi. Vừa nói xong câu này, nhiều cô gái nhút nhát lập tức cho biết họ sẵn sàng giao nộp vật phẩm để cầu xin sự bảo vệ. Lúc này, ngoài hành lang vang lên tiếng bước chân. Chắc hẳn nhiều ký túc xá đã chuẩn bị xong đồ đạc và đi tìm Tiểu Địch. 4 người trong ký túc xá chúng tôi nhìn nhau, nhất trí từ chối yêu cầu của Tiểu Địch. Với tính cách của Tiểu Địch, hắn sẽ không tốt bụng như vậy, chắc chắn hắn đang có ý đồ xấu. Không ngoài dự đoán. Chẳng mấy chốc, trong nhóm lại nổ ra tranh cãi. Màn hình đầy những lời mắng chửi của các cô gái. Tiểu Địch, cậu muốn làm gì? Lấy hết vật phẩm rồi đuổi chúng tôi ra ngoài à? Tiểu Địch, cậu là kẻ lừa đảo. Đưa lại tiền của chúng tôi. Tiểu Địch, cậu có còn là người không? Đây là những chai nước cuối cùng của ký túc xá chúng tôi. Cậu cũng muốn cướp đi sao? Tiểu Địch trả lời. Các bạn có ít vật phẩm như vậy, sao còn dám đến chỗ tôi? Chỉ là mấy gói mì tôm, mấy chai nước không thôi. Đủ để tôi ăn vặt đâu. Nhanh lên, các bạn đi đi. Nếu không tin, tôi sẽ cho mỗi người một phát đạn. Ai cũng tức giận nhưng không dám lên tiếng. Không ngờ chưa đầy 1 tiếng đồng hồ, ngoài cửa lại vang lên tiếng ồn ào. Có tiếng đập cửa, tiếng súng, còn có tiếng hét của các cô gái. Tôi vội vàng chú ý lắng nghe. Một giọng nam lạnh lùng vang lên. Giang, nhanh chóng giao nộp vật phẩm của cậu đi. Chúng tôi không ngờ rằng còn đáng sợ hơn cả zombie lại là lòng người. Từ ký túc xá đối diện, nhanh chóng giao nộp vật phẩm đi. Hóa ra là giọng của Tiểu Địch. Tên khốn này, hắn thật sự chạy đến ký túc xá nữ để cướp vật phẩm. Chúng tôi vội vàng mở điện thoại của Tiểu Lục, kiểm tra camera từ trong video. Tiểu Địch và vài tên đàn em mang súng xông vào ký túc xá của Tiểu Yên. Tiểu Yên, có người báo cáo rằng cậu giấu nhiều vật phẩm nên giao ra ngay, nếu không đừng trách tôi không khách sáo. Tiểu Yên, cậu có thể bị lừa rồi đấy. Tiểu Yên, có người đã báo cậu giấu nhiều vật phẩm lớn. Đừng làm khó tôi nữa, nếu không đừng trách tôi. Tiểu Yên có khả năng kiểm soát thực vật. Cậu ấy đã dùng khả năng của mình để tạo ra nhiều hạt điều để chống lại Tiểu Địch và đàn em. Nhưng sức tấn công của Tiểu Địch quá mạnh. Tiểu Yên nhìn thấy không thể giữ được nữa. Chúng tôi cần phải giúp Tiểu Yên ngay. Trước đây cậu ấy cũng đã nhiệt tình cảnh báo chúng tôi. Tôi gật đầu. Sau đó, tôi dùng khả năng của mình tiêu vào Tiểu Yên. Chúc mừng bạn đã sử dụng kỹ năng dịch chuyển. Lựa chọn vòng thứ 2, tân binh gia nhập. Quy mô đội ngũ đã tăng thêm 1.
đang kết hợp mục tiêu bạn đã chọn. Kết hợp xong, một luồng sáng trắng lóe lên. Tiểu Yên, người đang vô vọng chống cự, bị dịch chuyển ngay lập tức vào ký túc xá của chúng tôi. Chúng tôi nhìn nhau không nói gì. Tiểu Yên rất vui mừng. Cảm ơn các bạn đã cứu tôi. Tôi ra hiệu cho mọi người giữ im lặng, sợ bị Tiểu Địch và nhóm của cậu ta phát hiện. Sau đó, tôi tiếp tục sử dụng khả năng gọi ra vài con golem tấn công. Chúng lao thẳng về phía Tiểu Địch và nhóm của cậu ta. Chúng tôi nghe thấy Tiểu Địch và nhóm của cậu ta đang hoảng loạn ngoài cửa. Cái quái gì vậy? Mấy cây súng không làm gì được, chạy nhanh lên. Sau đó, tiếng ồn bên ngoài nhanh chóng lắng xuống. Tôi thở phào nhẹ nhõm. Cuối cùng thì chúng cũng đã bị đuổi đi. Tiểu Yên nói với vẻ buồn bã. Khả năng thực vật zombie của tôi dùng để đối phó với zombie còn có chút tác dụng, nhưng đối phó với Tiểu Địch thì chẳng có tác dụng gì cả. May mà có các bạn. Tiểu Địch thật là tàn ác. Tâm con người còn đáng sợ hơn cả zombie. Ban đầu, ký túc xá nóng. Bây giờ lại xuất hiện zombie. Dùng khả năng của bạn kiểm tra xem liệu còn thảm họa thiên nhiên nào nữa không? Tiểu Y lập tức sử dụng khả năng của mình. Cô ấy nhíu mày. 3 ngày nữa sẽ có một trận động đất lớn. Vậy chúng ta không thể ở lại trường nữa. Ký túc xá chắc chắn không chống đỡ được trận động đất. Điều cấp bách là chúng ta phải dùng 3 ngày này để tìm bố mẹ. Sau đó, chúng ta có thể cùng di chuyển đến nơi trú ẩn khẩn cấp không xa trường. Tôi biết điều mà mọi người lo lắng nhất bây giờ là sự an toàn của bố mẹ. Nhưng cùng nhau, chúng ta có thể làm được nhiều hơn. Hợp sức lại, chúng ta chắc chắn sẽ vượt qua mọi nguy cơ. Đúng vậy, khả năng của mèo Hải Tinh và Tiểu Na có thể tích trữ thực phẩm. Khả năng của Tiểu Yên có thể tiêu diệt zombie. Khả năng của mèo Hải Tinh có thể đối phó với con người. Khả năng của Tiểu Y có thể tránh được thiên tai. Khả năng giám sát của tôi có thể tránh các khu vực nguy hiểm. Nhưng bây giờ chúng ta vẫn thiếu một chiếc xe để ra ngoài. Tiểu Yên mỉm cười một chút, cô ấy nói đừng quên tôi có khả năng gì. Chúng tôi nghĩ một chút, rồi lập tức hiểu ra, đội chúng ta của thật là vô địch. Không nên chần chừ, chúng ta hãy bắt đầu càng sớm càng tốt. Sau đó, Tiểu Yên dùng khả năng của mình để tạo ra vài chiếc xe. Mọi người nhìn thấy và không thể nhịn cười. Chúng tôi ngồi trên xe, nhìn nhau, cùng nhau bước lên con đường tìm kiếm bố mẹ.